Mã tiên sinh. Sở Khanh Khanh sắp thành cỗ máy gặt tổng tài rồi. Thay đàn ông nhanh thật. Thẩm tiểu thư, nói chuyện chú ý một chút. Ta là đến tìm Mã tiên sinh. Tiếc thật, Mã thúc không thích loại người như cô ta. Được rồi, Mã tiên sinh, vị này chính là Sở tiểu thư mà tôi đã giới thiệu với ngài. Y thuật cao siêu, chân của ngài. Triển tổng, ngươi là cho rằng ta tham gia loại tiệc này chướng mắt ngươi sao? Không, Mã tiên sinh, ngài hiểu lầm rồi. Ý của ta là muốn giúp ngài. Triển tổng, ngươi không biết Mã thúc thúc ghét nhất người khác quan tâm đến chân của ông ấy sao? Muốn nịnh hót. Lần này là nịnh hót nhầm chỗ rồi. Xin lỗi, Mã tiên sinh, là ta lắm chuyện. Ta, Mã tổng có phải là chân trái không có lực đứng dậy, mỗi khi ăn mặn lại càng mưng mủ lở loét, ngứa ngáy khó chịu không? Sao ngươi biết? Ta căn cứ vào sắc mặt của ngài mà quan sát. Nếu ngài bằng lòng để ta chữa trị, ta nhất định tìm ra được nguyên nhân bệnh tình. Đừng có giả thần giả quỷ. Cô tưởng Mã thúc thúc là Lục Vân Chi để mặc cô bài bố sao? Đừng có ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Thẩm tiểu thư, sao lại sợ hãi như vậy? Ta xem bệnh cho Mã thúc thúc, chẳng lẽ là sợ ta chữa khỏi cho ông ấy? Cô nói bậy. Ta chỉ là lo lắng y thuật nửa vời của cô đánh mất thời gian của Mã thúc thúc. Thẩm tiểu thư ê là đã quên, năm xưa Lạnh Tôn phát bệnh suýt nữa mất mạng, chính là nhờ y thuật nửa vời của ta mà chữa khỏi cho ông ấy. Mã thúc thúc, ngài biết đấy, ta không có ý đó. Thôi, nhưng mà triệu chứng cô ấy nói là đúng. Biết đâu là có người nói cho cô ấy. Không thể nào. Chuyện này chỉ có người bên cạnh ta mới biết, mà bọn họ tuyệt đối không thể phản bội ta. Sở tiểu thư, cô cứ thử xem sao. Cô bé này hình như đã gặp ở đâu rồi. Bệnh của Mã tổng chữa khỏi được không? Bệnh của Mã tổng tuy kỳ quái, nhưng cũng không phải không chữa được. Chỉ cần tìm đúng phương pháp, ngài nhất định có thể đứng dậy được. Sở tiểu thư, nói hơi sớm rồi đấy. Bệnh của tôi tìm khắp thế giới, những danh y Tây y nổi tiếng đều bó tay. Chỉ là dùng thuốc mới duy trì được, không bị cắt cụt chân. Phải, Mã thúc thúc là thủ phủ giàu nhất cả nước. Bác sĩ nào mà chưa từng gặp. Nói khoác cũng phải xem nơi xem chỗ chứ. Tây y không chữa được không có nghĩa là Sở Khanh Khanh ta không chữa được. Ta không chỉ có thể chữa khỏi, mà còn có thể để ngài đứng dậy ngay tại chỗ. Người trẻ bây giờ thật là dám nói. Cô rốt cuộc có chắc không? Đừng có lúc đó, nếu ngài không tin ta, vậy sao còn đưa ta đến đây? Đi thôi. Mã tiên sinh, nếu Khanh Khanh đã chắc chắn như vậy, chi bằng ngài cứ để cô ấy thử xem. Nhỡ đâu ngài thật sự đứng dậy được thì sao? Được, vậy tôi sẽ nể mặt Triển tổng. Cứ để cô thử xem sao. Bây giờ chưa được. Ta cần một thứ. Là linh chi núi Côn Lôn, hay là thần đan của Thái thượng lão quân vậy? Mã thúc thúc, đừng để ý đến cô ta. Cô ta chỉ đang câu giờ thôi. Chúng ta đi thôi. Đi thôi. Xin dừng bước. Cần gì? Cô mau nói đi. Một miếng thịt tươi còn dính máu. Cái gì? Sở Khanh Khanh, cô điên rồi. Cô muốn thứ đó làm gì? Ngươi định biểu diễn nấu ăn cho chúng ta xem sao? Ta chưa từng nghe nói dùng thịt để chữa bệnh. Cô rốt cuộc muốn làm gì? Nếu ngươi tin ta thì mau đi lấy đi. Ta tự có cách dùng của ta. Mã tổng, Vân Chi, anh cầm cái gì vậy? Thịt tươi còn máu. Khanh Khanh, thứ cô cần tôi đã lấy đến rồi. Mới lấy sao? Phải. Hãy bảo phục vụ chuẩn bị một lò than. Mã tiên sinh, chi bằng chúng ta đổi chỗ khác, tôi giúp ngài chữa trị. Vừa rồi Mã tổng đã nói rồi, chuyện này đến đây là thôi. Sở Khanh Khanh, cô điếc hay là ngốc vậy? Thẩm tiểu thư, chuyện này không liên quan đến cô, đừng xen vào. Vân Chi anh, Mã tổng.
Khanh Khanh nói cô ấy có thể chữa khỏi, cô ấy nhất định có thể chữa khỏi. Tôi thay cô ấy bảo đảm. Ngài cứ để cô ấy thử xem. Đúng vậy, Mã tiên sinh, ngài hãy tin tôi thêm lần nữa. Thịt đến bệnh chứ, nhất định có thể khiến ngài đứng dậy. Mã tiên sinh, đắc tội rồi. Lại đây. Đây là cái gì? Đây là cổ trùng. Cần thịt tươi dính máu mới có thể dẫn ra. Chính là do lũ trùng này tác quái, mới khiến chân ngài trở thành tàn phế. Mã tiên sinh, ngài có thể nghĩ lại xem, gần đây có gặp người nào kỳ lạ, hoặc làm việc gì kỳ lạ không? Không có. Được rồi, bây giờ ngài có thể thử đứng dậy xem. Bây giờ có thể đứng rồi. Phải. Cô ấy lại còn hiểu cả vu cổ chi thuật. Mã tổng liệt 1 năm, vậy mà đứng dậy được rồi. Tôi vậy mà đứng dậy được rồi. Chuyện gì vậy? Sở Khanh Khanh, cô làm lớn chuyện rồi. Nếu Mã thúc thúc mà có mệnh hệ gì thì ngươi phải lấy mạng tạ tội. Thẩm tiểu thư thật là lắm lời. Cô nên im lặng đi. Không sao, tốt rồi. Tốt rồi. Vậy tại sao tôi lại nôn ra máu? Vậy ngài không thấy đã tống xuất ứ huyết trong cơ thể ra ngoài rồi sao? Cơ thể có cảm thấy thoải mái hơn không? Nói như vậy, quả thật thoải mái hơn rất nhiều. Vậy tiếp theo tôi nên làm gì? Cứ đi lại bình thường là được. Sở đại phu quả là thần y. Buông tôi ra. Mã tổng có thể đứng dậy được rồi. Đây là chuyện vui trời ban. Lục mỗ chưa kịp chuẩn bị lễ mừng, vừa hay có một bức tranh, ta mang đến cho ngươi xem thử. Được. Nào, ngài xem thử. Bức họa này nét bút phóng khoáng tú lệ, ý cảnh thâm sâu, quả là một tác phẩm thượng thừa. Đến bên kia thưởng thức một chút. Hôm nay vất vả rồi. Nếu cô không thích những buổi tiệc thế này, tôi có thể sắp xếp người đưa cô về. Sở đại phu, cô cũng lại đây thưởng lãm một chút. Ai nói tôi không thích? Tôi và Mã tiên sinh rất tâm đầu ý hợp. Tôi vẫn chưa trò chuyện đủ đâu. Sở tiểu thư thật đúng là biến hóa khôn lường. Vừa rồi còn là bạn gái của Triển tổng, giờ lại đổi mục tiêu ngay. Cô dám đánh tôi? Tin hay không bây giờ tôi sẽ tìm người tống cổ cô ra ngoài. Thẩm tiểu thư, cô hết lần này đến lần khác khiêu khích tôi. Vì đại cục, tôi nhẫn nhịn hết lần này đến lần khác. Cô thật sự nghĩ tôi sợ cô sao? Đó là do ngươi tự chuốc lấy. Thẩm tiểu thư, cô dù sao cũng xuất thân từ gia đình danh giá, vậy mà lúc nào cũng nhớ nhung chồng của người khác. Tôi đã từng cứu cha của cô. Cô lại đối xử với ân nhân của mình như vậy sao? Không sợ người khác chê cười sao? Cô nói lại lần nữa xem. Để cô chữa bệnh là phúc khí của cô đấy. Thẩm tiểu thư, cô vừa cố ý nháng chân cô ấy, bây giờ lại chỉ trích cô ấy. Là cho rằng Lục gia nhà tôi không có ai sao? Rõ ràng người bị đánh là tôi. Tại sao anh lại bênh vực cô ta? Bởi vì cô ấy là vợ tôi. Không cho phép bất cứ ai làm tổn thương cô ấy. Sở đại phu, đây là con dâu tôi. Vậy sao cô ấy lại đi cùng Triển tổng? Là thế này, tôi và cô ấy từ nhỏ đã là thanh mai trúc mã. Nói ra thì dài lắm. Hai đứa nhỏ giận dỗi nhau thôi, luôn tìm cách khiến đối phương ghen. Có lẽ đây chính là tình thú của người trẻ tuổi. Chúng ta già rồi. Đúng. Thẩm Nguyệt, tha thứ cho người ta khi có thể mà. Thôi bỏ đi. Nếu không phải Mã thúc thúc xin tha cho cô,
Tôi tuyệt đối không tha cho cô đâu. Thẩm Nguyệt, đủ rồi. Sở đại phu không những là ân nhân cứu mạng của Thẩm gia, mà còn chữa khỏi chân cho tôi. Sao cô có thể nói chuyện với Sở đại phu như vậy? Mã thúc thúc, được rồi. Sau này Sở đại phu chính là ân nhân của tôi. Ai mà dám gây khó dễ cho Sở đại phu thì chính là đối địch với Mã thị tập đoàn chúng tôi. Lại đây. Sở Khanh Khanh, quả nhiên tôi đã không nhìn lầm cô. Sở đại phu, cô có thành tựu gì trong lĩnh vực hội họa? Tôi đã đoạt giải nhất trong cuộc thi dành cho nữ giới, có thân phận cao. Sở đại phu, ý cô ấy là cô ấy đã đạt giải nhất trong cuộc thi vẽ tranh ở quê nhà. Tôi có một bức chân dung Vương Hy Chi, liệu cô có thể sao chép lại được không? Chỉ cần đưa tranh gốc ra là có thể vẽ lại được. Giỏi giang như vậy, sao không đoạt giải quốc tế? Cũng đúng. Với xuất thân như Sở đại phu, chắc là không có hộ chiếu, cũng chưa từng ra nước ngoài. Thẩm tiểu thư thì đã từng xuất ngoại, mà cũng có thấy cô tham gia cuộc thi quốc tế nào để làm rạng danh đất nước đâu. Cứng miệng hả? Có bản lĩnh thì cô sao chép lại tại chỗ cho mọi người xem thử. Có gì mà không dám. Tốt, hậu sinh khả úy, mang bức chân dung Vương Hy Chi ra đây. Những người có mặt ở đây đều là những nhân vật có máu mặt, đừng để mọi người ở đây thất vọng. Đương nhiên. Chỉ tiếc là tôi không quá quen thuộc với Vương Hy Chi, nếu không có thể sao chép tốt hơn. Thật là cực phẩm. Sao chép chẳng phải là copy sao? Có gì mà đắc ý? Quả nhiên là thiên kim Thẩm gia. Tôi nghe nói thầy của Thẩm tiểu thư đều là những nghệ sĩ nổi tiếng quốc tế, tài đánh đàn quả nhiên rất giỏi. Sở Khanh Khanh, trình cello của tôi đã đạt đến đẳng cấp của nghệ sĩ biểu diễn. Cô lấy gì ra mà so với tôi? Thiên kim Thẩm gia này cũng không phải là hoàn toàn vô dụng. Thẩm Nguyệt, mấy năm không gặp, tài đánh đàn của cháu càng ngày càng tiến bộ. Mã thúc thúc quá khen. Vân Chi ca ca, anh thấy em đàn như thế nào? Mã tổng đã khen rồi. Thì đương nhiên là rất tốt. Ba tôi nói muốn tổ chức một buổi độc tấu cho tôi. Đến lúc đó, mọi người nhất định phải đến ủng hộ nhé. Cuối tuần này có một buổi biểu diễn của nghệ sĩ piano quốc tế. Nếu cô có hứng thú, tôi sẽ nhờ người sắp xếp vé. Tôi không nghĩ mối quan hệ hiện tại của chúng ta phù hợp để cùng nhau nghe hòa nhạc. Vẫn còn giận tôi sao? Đừng giận nữa. Hiếm khi mọi người vui vẻ như vậy. Vân Chi ca ca, hay là chúng ta tứ thủ liên đàn hợp tấu một khúc thế nào? Được đó. Được đó. Trong quá trình hợp tác, hai người cần phải phối hợp ăn ý, đồng thời diễn tấu một bản nhạc cần kỹ thuật và sự ăn ý rất cao. Phải đó. Nhớ hồi đó lúc cùng nhau luyện đàn, ngay cả thầy cũng nói chúng ta phối hợp ăn ý là trời sinh một cặp. Quả nhiên anh vẫn còn để ý ta. Hay thì hay đấy, nhưng mà để hợp tấu, ta cũng chỉ hợp tấu với phu nhân của ta thôi. Sở đại phu cũng biết chơi cello, hay là cùng Lục công tử hợp tấu một khúc? Xin lỗi, tôi không biết. Không biết. Là phu nhân của Vân Chi ca ca, sao lại không biết được chứ? Cũng đúng. Những cô gái xuất thân như Sở đại phu chắc còn chưa từng chạm vào cello.
e rằng ngay cả nhạc lý cơ bản cũng không biết. Nhưng mà Sở đại phu, tôi có thể làm thầy của cô, dạy cô. Thẩm Nguyệt, cô nói vậy là thiển cận rồi. Ai cũng có ưu điểm và khuyết điểm riêng. Sở đại phu đã đạt đến đỉnh cao trong hội họa và y thuật rồi. Còn về đàn, không biết cũng chẳng sao. Khanh Khanh nhà tôi đúng là không biết đàn dương cầm. Cô ấy học cổ cầm. Vân Chi, chàng không cần phải bênh vực cô ấy như vậy đâu. Dù sao ở đây cũng không có cổ cầm, ai nói không có. Lục tổng, cây cổ cầm ngài cần đây rồi. Vân Chi, khi nào thì con lại lút học đàn vậy? Khanh Khanh thích văn hóa truyền thống, nên lúc đó ta sẵn tiện cũng học cùng cô ấy. Đàn đã được lên dây rồi, theo kiểu dáng mà cô thích trước đây. Hiếm khi thấy Vân Chi có lòng như vậy. Hay là hai người hợp tấu một khúc, thế nào? Sao lại giống đến vậy chứ? Lục Vân Chi, chàng rõ ràng biết ta hận chàng thấu xương, tại sao cứ mãi lay động lòng ta? Sao cô lại nhìn tôi như vậy? Sợ mất mặt, không dám đàn chứ gì. Con dân đại hạ chưa bao giờ chịu thua. Cô dám không? Có gì mà không dám? Thật sự có cảm giác như núi cao nước chảy. Quả nhiên là tình thâm nghĩa thiết. Lục tổng, ngài thật may mắn. Đâu có. Không ngờ Sở đại phu lại là cao thủ âm luật. Cảm ơn Mã thúc thúc đã khen. Mã tổng, tôi xin phép đi trước. Tôi có chuyện muốn nói với Khanh Khanh. Được. Lời đề nghị lần trước của anh còn tính không? Dĩ nhiên. Ta đã dày công mưu tính, tuyệt đối không thể để Lục gia chiếm được tiện nghi. Có gì thì nói nhanh lên, Sở tiểu thư. Chơi cũng đã đủ rồi. Về nhà với ta. Đây là làm gì? Ngươi không thấy sao? Phu thê ở đây đều như vậy. Ta nói lại lần nữa, ta không chấp nhận. Được. Ta sẽ đợi đến khi ngươi chấp nhận ta. Ta có chuyện muốn hỏi ngươi. Ngươi có biết cách trở về không? Ngươi muốn trở về? Ký ức cuối cùng của ta về Sở gia là bị hoàng đế hạ lệnh xử tử, tùy ý vứt xác nơi bãi tha ma. Ta muốn trở về, an táng bọn họ cho tử tế. Cũng muốn báo thù cho người thân. Ta không thể tự ý buông tha cho bọn chúng. Ta đã ngầm sai người an táng họ, mỗi người một bia, chôn cất ở sườn núi phía bắc Thượng Kinh. Gia tộc tội thân vẫn có phần mộ, tuy không thể khắc chữ, nhưng những gì cần có đều có. Huống chi nhạc phụ đại nhân là bị hãm hại, bề ngoài tuy chứng cứ rõ ràng, nhưng hoàng đế trong lòng rất rõ. Sở ra đời đời trung thân, không thể nào thông đồng với địch quốc. Chỉ là hắn kiêng dè cha ngươi có uy tín trong triều, nên thuận nước đẩy thuyền, mượn cớ trừ khử Sở ra. Không thể nào. Sao ngươi không tin ta? Khanh Khanh, tao Lục Vân Chi là phu quân của ngươi, sao có thể làm ra loại chuyện khốn nạn đó? Nếu đã như vậy, thì chàng đưa ta trở về điều tra rõ chân tướng. Ta không thể để ngươi trở về. Tại sao không thể đưa ta trở về? Chẳng lẽ chàng sợ lời nói dối bị vạch trần sao? Ngày đó người đâm ngươi chính là do hoàng đế phái tới. Hắn đã nổi sát tâm. Nếu thấy ngươi còn sống trở về, thì sao có thể để ngươi sống sót? Nhưng Sở ra cả nhà mất thảm. Chàng đã xem họ là người thân, thì sao có thể để mặc hung thủ thật sự nhờ như ngoài vòng pháp luật? Cái thế giới đấu đá tranh giành, chém đánh lẫn nhau đó, ta đã sớm chán ghét rồi. Đối với ta, giờ đây, cái thế giới người người bình đẳng này, một nơi được xem là cõi đào nguyên này, càng quan trọng hơn.
Thế giới này còn có ngươi. Tại sao chúng ta không chọn ở lại đây mà sống? Nhưng ta, động lực duy nhất để sống sót chính là trở về báo thù. Nếu ngươi thật sự muốn trở về, thì ta cũng chỉ có thể cùng ngươi bảo vệ ngươi chu toàn. Chàng chắc chắn muốn vậy chứ? Vậy chàng có biết cách trở về không? Cách cụ thể, ta không rõ. Nhưng chắc chắn có liên quan đến ngọc bội Lục gia. Ta đã thấy ngọc bội đó ngay trong thư phòng của chàng. Ta sai Triệu Kiệt đi tìm rồi. Ngọc bội đã bị Lục Minh chuyển đi. Ngọc bội này là tín vật của gia chủ Lục gia. Nếu muốn lấy được, chỉ có cách đoạt lại vị trí gia chủ Lục gia. Vậy nàng có bằng lòng cùng ta quay về không? Tạm thời cứ đồng ý đã, đợi ta lấy được ngọc bội rồi tự mình quay về là được. Vậy bây giờ hãy đi nói rõ với Triển Mộ. Khanh Khanh, Triển tổng, cô ấy là thê tử của ta. Sau này xin hãy gọi cô ấy là Lục phu nhân. Ngươi muốn ở bên hắn. Triển tổng, xin lỗi. Hợp tác giữa chúng ta đến đây là chấm dứt. Nếu ngươi biết thê tử của ngươi và ta đã làm những gì trước đây, ngươi còn yêu cô ấy như bây giờ không? Ngươi có ý gì? Ngươi xem đi, thê tử của ngươi vì ta mà diễn xuất hết mình. Vô sỉ. Lục đại thiếu gia không chịu nổi rồi sao? Đây chỉ là đoạn giới thiệu thôi. Ta còn có cả bản chính, ngươi có muốn xem nữa không? Bất kể Khanh Khanh trước đây như thế nào, hiện tại nàng ấy là thê tử của ta. Không cho phép bất cứ ai làm tổn thương cô ấy. Nếu còn phát hiện có những video này bị phát tán ra ngoài, ta không ngại cá mất lưới rách. Tuy hắn biết đây thực chất là video của nguyên chủ, nhưng hắn bảo vệ ta là thật. Chẳng lẽ ta thật sự đã trách lầm hắn? Khanh Khanh đừng sợ, ta sẽ xử lý tốt chuyện này, sẽ không gây phiền phức cho nàng, tin ta đi. Thuốc ta kê cho ngươi, uống thêm 3 ngày là khỏi rồi. Hợp tác giữa chúng ta đến đây là chấm dứt. Ngươi nói gì? Triển tổng đã làm gì? Ta không cần phải nói rõ ràng trước. Ngươi nói gì? Hợp tác? Chuyện Triển tổng làm không cần ta nói rõ. Ta nói hợp tác đã là nể mặt ngươi lắm rồi. Hai vị có thể cho tôi nói chuyện một lát được không? Không giấu hai vị, tôi rất thích sưu tầm tranh. Trong nhà có rất nhiều tranh, trong đó phần lớn đều ít nhiều bị hư hỏng. Hai vị có trình độ hội họa rất cao, không biết có hứng thú giúp tôi phục chế chúng không? Phục chế tranh cổ. Bộ sưu tập của Mã Thúc Thúc đều là những bức tranh hàng đầu. Tôi không giúp được nhiều đâu, nhưng mà Khanh Khanh, tôi cũng không có thời gian. Chuyện công ty để tôi lo. Mã Thúc Thúc khó khăn lắm mới mở lời. Nhất định phải giúp việc này. Sở tiểu thư đang lo lắng chuyện Lục Vân Chi rời khỏi công ty, phải không? Cô yên tâm, chuyện này tôi sẽ xử lý. Người tôi nhìn chúng sẽ không phát triển quá tệ. Cảm ơn Mã Thúc Thúc. Sau này ngài cứ gọi tôi là Khanh Khanh là được. Khanh Khanh, vợ ta cũng thích tranh cổ. Cô có thể đi cùng cô ấy, để cô ấy cũng học hỏi một chút. Dì Trần là bậc thầy chuyên gia phục chế di tích cổ đấy. Khanh Khanh thật may mắn khi được học hỏi từ cô ấy. Sao tự nhiên thấy lòng chua xót thế này? Tôi mang đến cho bà một cô bé chuyên để sửa tranh cho bà đấy. Khanh Khanh, cháu đừng bận tâm nhé. Từ 18 năm trước, sau khi con gái tôi bị hại, bà ấy đã trở nên như vậy rồi. Nếu không phải mải mê với việc sửa tranh, tôi e rằng tinh thần bà ấy không chịu nổi. Dì ơi, để cháu giúp dì nhé. Dì theo kiểu này, họa tiết dễ bị bung ra. Dì xem, theo thế này, có phải tốt hơn nhiều không? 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 Có
Đúng là cô bé khéo tay. Cảm ơn gì? Bảo bối. Đây không phải bảo bối của chúng ta. Đây là Khanh Khanh, con dâu nhà Lục. Khanh Khanh, đừng bận tâm quá nhé. Không biết tại sao, nhìn thấy gì lại thấy lòng chua xót. Rất thân thiết. Ngồi xuống nói chuyện nào. Khanh Khanh. Dì ơi, cháu có ba mẹ không? Dạ có. Cháu có cha mẹ. Chỉ là họ đều vì một tai nạn mà qua đời rồi. Đứa trẻ không có cha mẹ, thật đáng thương. Mã thúc thúc, đây là phòng của ai vậy? Đây là phòng của con gái tôi. Tôi làm ăn nên đắc tội không ít người. Năm con gái tôi 2 tuổi, nó đã bị người ta lén bắt cóc, rồi ôm nó nhảy xuống sông. Nhảy xuống sông. Phu nhân tận mắt chứng kiến. Đầu óc bị kích thích. Từ đó về sau, bà ấy cứ mê man. Sau này tôi phát hiện ra, bà ấy thích sưu tầm đồ cổ, sửa chữa đồ vật, những thứ đại loại như vậy, nên tôi đã cố ý sưu tầm cho bà ấy. Thúc thúc thật vất vả rồi. Bây giờ tuy giàu có tự do, nhưng không có con cái, chắc chắn tôi sẽ cô độc đến già. Bảo bối, con xem này. Đi nào. Bảo bối, bảo bối, con ở đâu rồi? Mau đến xem này. Có chuyện gì vậy? Dì ơi, con mau đến xem. Có thể sửa giúp tôi được không? Không vấn đề gì. Tốt quá bảo bối, con giỏi quá. Tôi đi lấy thêm. Khanh Khanh. Tuyệt vời quá, phu nhân của tôi. Đã lâu lắm rồi không cười như vậy. Nào. Cái này chính là ảnh của con gái tôi. Tôi sợ bà ấy nhìn thấy nên đã lén giấu đi. Chuyện gì vậy? Cô bé này trông giống tôi hồi nhỏ. Khanh Khanh. Cháu sao vậy? Khanh Khanh, cháu không sao chứ? Khanh Khanh. Khanh Khanh. Khanh Khanh. Mã thúc thúc, cháu có việc phải đi trước. Thúc giúp cháu nói với gì? Chuyện gì vậy? Cho tôi mượn tấm ảnh. Chào cô, là hành khách số đuôi 3456 gọi phải không? Tại sao tôi thấy những bức ảnh này, những ký ức kỳ lạ cứ hiện lên nhiều như vậy? Nguyên thân của tôi, lẽ nào là con gái của bác Mã? Muốn làm rõ những điều này, chỉ có thể đến tìm. Khanh Khanh, quả nhiên em vẫn không nỡ bỏ anh. Tổng giám đốc Triển hiểu lầm rồi. Tôi đến đây là muốn hỏi anh, có ảnh của tôi lúc nhỏ không? Ảnh của em lúc nhỏ. Tôi cứ tưởng em đã nghĩ thông rồi. Không có. Không có. Anh không phải 16 tuổi đã nhận nuôi tôi sao? Em không phải đã thề thốt nói với tôi em không phải là cô ấy sao? Tại sao lại muốn xin ảnh lúc nhỏ? Hơn nữa hôm qua em đã công khai từ chối tôi. Vậy nên mời em rời khỏi đây. Sau này đừng đến nữa. Vậy thì thôi, đến nơi khác. Đứng lại. Đều ở trong đó.
Khanh Khanh. Khanh Khanh, em làm gì ở đây vậy? Mau đứng dậy. Vân Chi. Tôi nhớ ra rồi. Ký ức của Sở Khanh Khanh, tôi đã nhớ lại tất cả rồi. Nhớ ra thì nhớ ra rồi. Em khóc cái gì? Cô ấy thật đáng thương. Từ khi cô ấy có ký ức, đã được một cặp vợ chồng hiếm muộn nhận nuôi. Sau đó, cặp vợ chồng ấy có con ruột của mình, liền bỏ rơi cô ấy ở bên cạnh bãi rác. May mà có một người tốt bụng đưa cô ấy đến trại trẻ mồ côi. Sau đó, cô ấy gặp Triển Mộ. Đó là lần đầu tiên cô ấy biết được cảm giác được ăn no. Sau khi cô ấy rời đi cùng Triển Mộ, cứ tưởng mình đã tìm thấy hạnh phúc, nhưng chờ đợi cô ấy lại là sự dày vò vô tận. Thôi nào, không sao đâu, mọi chuyện đã qua rồi. Vân Chi, tôi nghi ngờ bác Mã chính là cha ruột của cô ấy, con gái của bác Mã Yểu Mạnh. Chuyện này lúc đó ồn ào lắm. Tôi chính là nhìn thấy ảnh lúc nhỏ của con gái bác Mã, trong đầu mới có thêm những ký ức này. Dì Trần sức khỏe không tốt, em không được nói bậy. Vậy nhận cha bằng máu. Bây giờ có một kỹ thuật gọi là xét nghiệm huyết thống. Chỉ cần lấy gen của bác Mã, xét nghiệm gen, so sánh với của em, là có thể biết được hai người có phải cha con hay không. Vậy khi nào chúng ta đi tìm ông ấy, tôi lo liệu. Được. Nếu thật sự có duyên phận này, ta nhất định phải thay nguyên chủ hết lòng hiếu thảo. Chỉ là mối thù của nhà Sở. Giám định huyết thống, có phải mấy người nhầm lẫn rồi không? Nhưng con gái duy nhất của tôi đã... Chú Mã. Năm đó con gái ông rơi xuống sông, đã cho người tìm kiếm thi thể. Tuy rằng dòng nước rất xiết, nhưng được người ta tìm thấy cứu sống cũng không phải là không thể. Nhìn thế này, với vợ tôi thật sự có chút giống. Tôi chính là từ nhỏ lớn lên trong cô nhi viện, chưa từng gặp cha mẹ ruột của mình. Nhanh, mau đến bệnh viện. Mau tìm bác sĩ đi, nghĩ cách đi chứ. Thẩm Nguyệt. Chú Mã, tình hình thế nào rồi? Bố tôi e là không ổn rồi. Tình hình thế nào rồi? Nhồi máu cơ tim, bác sĩ nói tim ông ấy bị tắc nghẽn quá nặng, dù có đặt ten cũng không được. Lần nhồi máu cơ tim trước, mấy người không đến kiểm tra sao? Không có. Bố tôi nói, cô Sở hẳn là đã chữa khỏi rồi. Chỉ cần điều dưỡng cho tốt sẽ không tái phát nữa. Đã bảo phải điều trị kịp thời rồi. Tình trạng của ông ấy, hậu quả khó lường. Khanh Khanh, bá phụ Thẩm là bạn tốt nhiều năm của tôi. Hay là cháu xem cho ông ấy lần nữa. Chú, bệnh này của ông ấy rất nguy hiểm, chỉ cần sơ sẩy một chút là sẽ mất mạng. Tôi không muốn xen vào việc của người khác. Vân Chi, chúng ta đi. Cô Sở, xin lỗi. Trước đây đều là lỗi của tôi. Xin cô hãy cứu bố tôi. Sau này sẽ không xen vào việc của cô nữa. Cô Thẩm, Khanh Khanh cũng không phải thần y. Nếu không sao, cho dù bố tôi có mất, tôi cũng sẽ không trách cô Sở. Tôi cần một con dao nhỏ, cực kỳ sắc bén, gọi là dao mổ. Cô muốn mổ cho bố tôi sao? Không phải. Máu của ông ấy tập trung ở tim. Tôi muốn từ kinh mạch rút máu ứ ra. Không được, vậy quá nguy hiểm. Thẩm Nguyệt, là cô bảo Khanh Khanh đến giúp cứu người. Bây giờ cô lại không tin tưởng cô ấy. Thôi, việc này chúng ta không giúp được. Chú Mã, sao chú lại banh vực cô ta chứ? Tôi đây là banh lý không banh thân. Được, chúng ta đi. Được, sắp xếp ngay. Chú Mã, để cháu giúp Khanh Khanh. Chú cũng nên nghỉ ngơi đi. Được rồi.
Chú Mã, chú mau xem đi. Cô ta không phải bác sĩ, sao có thể chữa bệnh được? Lần trước chẳng phải là Khanh Khanh chữa khỏi sao? Nhưng lỡ lần trước chỉ là trùng hợp thì sao? Cô đừng hoảng. Tôi cứ thấy bồn chồn lo lắng. Cô Thẩm, người muốn giao mổ làm gì? Có người nói cô ta có thể chữa bệnh cho cha ta. Ta liền để cô ta cho cha ta trích máu. Trích máu? Thẩm tổng hiện cực kỳ suy nhược. Vừa trích máu e là tiêu đời. Cái gì? Vậy phải làm sao? Sở Khanh Khanh, đừng làm nữa, mau ra đây. Thẩm Nguyệt nổi điên gì vậy? Hiện tại Khanh Khanh đang chữa trị, cản trở cô ấy trị liệu, người chịu trách nhiệm không? Mau đi, người vẫn luôn coi tôi như con gái ruột, sao đột nhiên lại hung dữ thế? Con gái ruột của ta sắp sửa trở về rồi. Cái gì? Chẳng lẽ gì lại có thai? Chuyện này hiện tại vẫn chưa chắc chắn. Đợi vài ngày nữa, mọi chuyện rõ ràng, ta sẽ báo tin vui cho mọi người. Mọi người đều vào đi. Đi. Sở tiểu thư, nhờ có cô. Chỉ là việc nhỏ thôi, tôi lại kê cho ngài thêm vài thang thuốc. Uống xong, chắc là không còn vấn đề gì nữa. Được. Cảm ơn cô, Sở tiểu thư. Chúng tôi làm nghề y, có 10 loại người là không chữa. Trong đó một loại chính là không tin tưởng tôi. Lần này giúp Thẩm tổng hoàn toàn là bởi vì không thể khoanh tay đứng nhìn. Vâng. Bác sĩ, tốt nhất nên cho Thẩm tiên sinh làm một cuộc kiểm tra toàn thân, tránh để xảy ra vấn đề khác. Tiểu thư là bác sĩ ở bệnh viện nào vậy? Tôi không phải bác sĩ, chỉ tiện tay giúp đỡ thôi. Vậy mọi người cứ bận việc đi, chúng tôi đi trước. Đi. Ba nói Sở Khanh Khanh và Mã Thúc Thúc sao lại thân thiết như vậy? Chẳng lẽ lão Mã muốn nhận con gái nuôi? Sao có thể? Mã Thúc Thúc là người không tin tưởng bất kỳ ai, cho dù muốn nhận con gái nuôi cũng sẽ xem xét đủ kiểu. Dù sao thì Sở Khanh Khanh có ơn với ta. Người trước mặt người khác đừng quá ngạo mạn. Triển Thị tập đoàn không phải làm tàu thủy. Hắn dựa vào cái gì mà xen vào giữa chúng ta và khách hàng? Ngươi nói chuyện kiểu gì vậy? Ý của Triển Mộ là khách hàng này là do hắn giới thiệu cho chúng ta, cho nên sau này chúng ta chỉ cần hợp tác với khách hàng này đều phải chia cho hắn 20%. Vớ vẩn, không thể nào. Nhưng mà tôi đã ký hợp đồng 3 bên rồi. Ngươi dùng não mà nghĩ, 20% gần như là toàn bộ lợi nhuận gộp của chúng ta. Tính ra chúng ta bị lỗ đó. Bây giờ cũng không còn cách nào khác, chỉ có thể bù lỗ từ các dự án khác thôi. Ngươi có biết anh trai ngươi tại sao bị người ta công kích không? Là bởi vì hắn làm ăn buôn bán, từ trước đến giờ chưa từng ký bất kỳ hợp đồng nào thấp hơn giá thành. Đó mới là đạo đức. Sau này ta sẽ chú ý. Lần này chỉ có thể như vậy thôi. Lục Minh còn nhỏ, mới nhậm chức được mấy ngày. Hãy dẫn dắt hắn cho tốt. Hắn đâu có ngốc, rất nhanh sẽ thành thạo thôi. Đây không phải vấn đề dẫn dắt hay không. Hắn không có quan niệm kinh doanh. Khanh Khanh, cô đi gặp bà Mã rồi? Vâng. Ông Mã ở trong nước, thậm chí trên toàn thế giới, đều là nhân vật có máu mặt. Có thể được ông ấy công nhận không dễ dàng. Phải cố gắng nhiều hơn. Chỉ cần Lục Thị tập đoàn chúng ta và Mã Thị tập đoàn kết nối được với nhau, phát triển lên rất nhanh thôi. Sao lại để chống tiêu đề thế này? Chuyện này là sao vậy? Khoảng thời gian trước, Lục Thị tập đoàn bị người ta bao vây tấn công. Trên tay mỗi người đều có một tờ giấy trắng đã đóng dấu rồi. Đây chính là lý do tại sao công ty rõ ràng có nhiều hợp đồng như vậy. Tôi chưa từng thấy bao giờ. Có phải do con làm không? Đây không phải do con. Lúc đó con còn chưa lấy được con dấu. Con dấu này có thể làm giả được rồi.
Trong tiệm khắc dấu, có camera giám sát, nếu ba không tin, có thể đi kiểm tra. Ý gì đây? Lục Minh mới nhậm chức tổng giám đốc được mấy ngày, mọi người đã bắt đầu bắt bẻ rồi sao? Tin tưởng nó, không vu khống nó. Đối với cô mà nói đều không quan trọng. Ngược lại là vì duy trì thể diện của Lục Minh quan trọng hơn. Phải không? Phải. Chính là ngươi làm việc không tốt, còn vu oan giá họa lung tung, vậy có thể báo cảnh sát rồi. Tự ý khắc con dấu là có thể bị kết án. Ba, con biết, con vừa mới nhậm chức, ca ca không phục là đúng. Nhưng xin ba hãy tin tưởng con nhất định sẽ cố gắng làm đến mức hoàn hảo. Hơn nữa đến lúc đó ca ca cũng sẽ hâm mộ con. E là khó lắm. Lục Minh, khoảng thời gian này, chúng tôi vẫn luôn điều tra ngươi. Nghe nói Vân Chi bị tất cả các đối tác công kích trước một ngày. Ngươi đều cấu kết với bọn họ. Ý cô là gì? Gia chủ Lục gia là ai? Bọn họ không quan tâm. Bọn họ quan tâm ai nhậm chức có thể cho bọn họ có được nhiều lợi ích hơn. Vậy thì sao? Cho nên ngươi hẳn là đã đồng ý với bọn họ một số điều khoản bất bình đẳng. Đồ nghịch tử này, mặt mũi Lục gia đều bị con làm mất hết rồi. Sở Khanh Khanh, cô vì hãm hại con trai tôi mà không từ thủ đoạn nào. Cô nói xem, cái gọi là bằng chứng này của cô đều lấy từ đâu ra? Từ khi cô bước vào cửa, nhà họ Lục chúng tôi chưa từng yên ổn. Tôi đã điều tra cô rồi. Trước đây, cô là người phụ nữ của Triển Mộ. Cũng không biết Vân Chi bị cái quái gì nhập mà cưới cô về nhà. Cầm miệng. Chúng tôi đối với Khanh Khanh vẫn rất hài lòng. Chỉ cần cô và Vân Chi sống tốt với nhau, chuyện trước kia thì không cần nhắc lại nữa. Vậy thì cô ta cũng không thể nói dối lung tung, vu oan con trai tôi. Phỉ báng, những chuyện này đều là Mã Thúc điều tra rồi nói cho tôi biết. Mã Huy. Vâng, ba. Mã Thúc rất thích Vân Chi. Ông ấy nói chỉ cần Vân Chi cần sẽ không tiếc công sức. Mã Huy, người này tính tình kỳ quái, là một con hổ đội lốt người. Ông ta trước mặt thì hòa nhã, sau lưng thì chẳng tin ai. E là cô bị ông ta lừa rồi. Phải đó Khanh Khanh, lời của Mã tiên sinh rất có trọng lượng. Cô đừng nói lung tung, tôi nói đều là sự thật, không hề phóng đại chút nào. Mã tiên sinh thích tranh cổ. Bức tranh của Vân Chi, ông ấy đúng là đã nhận. Vậy thì cô cũng không thể vì một Mã tiên sinh mà bãi chức tổng tài vừa mới nhậm chức đi chứ. Thường xuyên thay đổi tổng tài đương nhiên là không được. Đúng vậy. Ông biết là tốt rồi. Tổng tài Lục thị tập đoàn chính là gia chủ Lục gia. Tuy Lục Minh còn trẻ, nhưng các người cũng không thể không tôn trọng cậu ấy. Nhưng Vân Chi đang tuổi sung sức, không thể cứ ngồi không như vậy được. Vân Chi, con có dự định gì không? Lục Minh vừa mới tiếp nhận vị trí tổng tài tập đoàn, e là hơi bối rối. Có lẽ việc nhà họ Lục tôi có thể giúp cậu ấy chia sẻ một chút. Ý gì? Người muốn làm gia chủ Lục gia. Trong nhà chúng tôi, gia chủ Lục gia và tổng tài tập đoàn luôn luôn là cùng một người. Bây giờ tách ra, tôi không đồng ý. Người nghĩ nhiều rồi. Tôi không muốn làm gia chủ gì cả. Tôi cũng không muốn mỗi lần vào công ty của chính mình lại có chuông báo động kêu ở đó. Báo động? Ý gì? Lục Minh không cho Vân Chi vào công ty. Chỉ cần anh ấy vào, tất cả thiết bị báo động đều sẽ kêu. Còn làm đấy hả? Quản lý công ty, mỗi người đều có nhiệm vụ khác nhau. Tôi không thích người khác chỉ trỏ, ngông cuồng. Cho dù Vân Chi không phải tổng tài, không phải gia chủ, thì cổ phần nó nắm giữ ở Lục thị tập đoàn cũng là 30%, là cổ đông lớn. Tôi không hiểu, sao lại cho nó nhiều cổ phần như vậy? Đó là mẹ tôi để lại. Lục Minh, nếu con cố tình nhắm vào anh trai con, vị trí tổng tài này lên như thế nào thì phải xuống như thế ấy cho tôi. Tôi về công ty trước. Con. Vẫn còn giận sao?
không làm được gia chủ Lục gia, thì lấy ngọc bội về bằng cách nào? Hóa ra không phải bênh vực tôi, mà là vì ngọc bội. Tôi không muốn anh chịu nhục nhã thế này. Tôi đã có dự định rồi. Vị trí gia chủ này tôi sẽ lấy lại. Thật sao? Mã thúc thúc. Vợ ơi, đừng như vậy. Mã thúc thúc, làm sao vậy? Bà ấy ngã rồi, cũng không cho đưa đi bệnh viện. Tại sao vậy? Bà ấy không muốn sống nữa thôi. Dì ơi, con là Khanh Khanh đây. Tuổi của dì té một cái ảnh hưởng rất lớn. Con giúp dì kiểm tra một chút, được không? Dì không sao. Vậy thì tốt quá. Dì ơi, hôm nay có tranh mới phục chế nào không? Con có thể giúp. Nhiều tranh như vậy đều có thể sửa được. Sao lòng người lại không thể hàn gắn? Lệ Quyên, mọi chuyện phải nhìn về phía trước. Ngày mai là kỷ niệm 30 năm ngày cưới của chúng ta. Tôi muốn tổ chức thật long trọng. Bà ấy lại không đồng ý. Con vẫn còn đang chịu khổ ở thế giới bên kia. Chúng ta kỷ niệm cái gì chứ? Không biết tại sao tôi thấy gì như vậy, trong lòng thấy nhói đau. Nhưng hai người đã đau lòng vì con lâu như vậy rồi. Thật sự là đủ rồi. Nếu con còn sống, nó nhất định không muốn thấy gì như vậy đâu. Phải rồi, con chắc chắn muốn tôi vui vẻ. Đương nhiên rồi. Ngày kỷ niệm ngày mai, dì nhất định phải ăn mặc thật xinh đẹp để tham dự. Tôi sẽ luôn ở bên cạnh dì, được không? Mã thúc, kết quả vẫn chưa có sao? Kết quả sắp có rồi. Hy vọng sẽ như phu nhân tôi mong muốn. Vân Chi, tôi vẫn chưa hỏi anh. Anh rời khỏi chức tổng tài Lục Thị tập đoàn, tâm trạng vẫn ổn chứ? Cảm ơn đã quan tâm. Tôi không sao. Nếu anh không chê, có thể đến Thẩm gia. Tôi sẽ dành cho anh sự tôn trọng lớn nhất. Không cần đâu, Thẩm tiểu thư. Nhưng tôi có một việc muốn hỏi Thẩm tiểu thư. Anh nói đi. Cô rất quen thuộc với Phùng tổng Phùng Lỗi. Không quen lắm. Chỉ là hồi nhỏ gặp vài lần. Sao vậy? Không có gì. Có lẽ chỉ là trùng hợp thôi. Vân Chi, anh là chồng của Khanh Khanh. Sau này vẫn nên ít ở riêng với những cô gái khác. Đã biết rồi, Mã thúc thúc. Mã thúc thúc, thúc thật là vô tâm. Trước đây thúc kiên quyết ủng hộ con ở bên cạnh anh ấy lắm mà. Bây giờ khác xưa rồi. Đến rồi. Chúc mừng 30 năm hạnh phúc. Mời mọi người. Sợ Khanh Khanh quả là có bản lĩnh, khiến cả dì Trần cũng bị cô ta xoay như trong chóng. Thẩm tiểu thư, lần trước cô cầu xin Khanh Khanh chữa bệnh cho cha cô. Cô đâu có như vậy. Mọi người, hôm nay là kỷ niệm 30 năm ngày cưới của Mã thúc thúc và dì Trần Lệ Quyên. Mã thúc thúc đã chuẩn bị cho dì Trần một bất ngờ lớn. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Cái gì đây? Cái này là sao? Là báo cáo giám định huyết thống. Trên đó viết rất rõ ràng. Mã Huy là cha ruột của Sở Khanh Khanh. Nghĩa là sao? Là sao cơ? Con gái chúng ta còn sống,
Nó vẫn luôn ở đây. Con gái, bảo bối của ta, con vẫn còn sống. Vân Chi, chuyện này là sao? Sở Khanh Khanh chính là con gái thất lạc nhiều năm của Mã Thúc Thúc. Cô bé bị rơi xuống sông năm đó. Cái gì? Cô ấy còn sống? Năm đó sau khi cô ấy rơi xuống nước đã được người ta cứu sống và vẫn luôn sống ở cô nhi viện. Mẹ, Khanh Khanh. Ba. Lão Mã những năm nay khổ sở lắm rồi. Nếu biết con gái còn sống, chắc chắn ông ấy sẽ không màng tất cả mà đi tìm con bé. Nào, mọi người ngồi xuống hết đi. Đừng đứng nữa. Bất ngờ còn ở phía sau. Vào đi. Chuyển nhượng cổ phần. Mã Huy tiên sinh tặng con gái khóa Trường Mạnh bằng hồng ngọc. Từ nay Trường Mạnh 100 tuổi. Hay lắm. Mã Huy tiên sinh tặng con gái một căn biệt thự sang trọng, đế hào hào hoa. Từ nay an cư lạc nghiệp. Mã Huy tiên sinh tặng con gái toàn bộ quyền sở hữu ngân hàng phát triển thành phố. Từ nay không lo cơm áo gạo tiền. Tốt lắm. Cảm ơn ba. Ngoan. Sao có thể như vậy? Nếu cô ta còn sống, vậy thì lại là con gái của Mã Huy sao? Vậy con trai tôi chẳng phải là sắp phất lên rồi sao? Không ngờ con gái của Mã Tổng không những còn sống mà còn sống tốt như vậy. Phải cảm ơn Lục Huynh và Vân Chi đã chăm sóc tiểu nữ chu đáo. Sau này hai nhà chúng ta phải qua lại nhiều hơn. Được lắm. Con gái, ta nên nhận ra con từ sớm mới phải. Xin lỗi con, bảo bối. Tất cả là tại mẹ không chăm sóc tốt cho con. Vợ ơi, đừng khóc nữa. Chuyện vui mà, phải vui lên chứ. Được. Hôm nay tôi cảm ơn mọi người đã đến đây. Con gái tôi đã trở về. Sau này mong mọi người tiếp tục ủng hộ. Tốt. Tôi xin được chính thức giới thiệu lại một lần nữa. Sở Khanh Khanh từ hôm nay trở đi chính là người thừa kế hợp pháp duy nhất của nhà họ Mã chúng tôi. Nếu còn ai để con bé chịu uất ức, chính là không coi tôi ra gì. Không thể nào. Sở Khanh Khanh không phải con gái của ông. Cô nói gì? Năm đó báo chí đều đăng cả rồi. Mã Thúc Thúc, ông quên rồi sao? Phát hiện ở Hạ Lưu thi thể của đứa bé. Không thể là con gái của ông được. Thi thể gì? Chuyện này là sao? Đúng vậy, tôi cũng nhớ. Phải, tôi cũng nhớ chuyện này. Hơn nữa, năm đó ông cũng tự mình xác nhận rồi, đó chính là con gái của ông. Mọi người đừng nói nữa. Tôi đã hiểu hết rồi. Con gái của tôi, trả lại cho tôi. Tại sao? Tại sao lại lừa ta chuyện này? Mẹ, người đàn bà này là đồ lừa đảo. Báo cáo này là do cô ta làm giả. Mọi người đừng để cô ta lừa. Mẹ, cô không xứng gọi tôi là mẹ. Bảo bối của ta tuyệt đối sẽ không lừa ta. Xin lỗi. Tôi chỉ muốn để mẹ sống vui vẻ hơn một chút thôi. Vui vẻ? Sở Khanh Khanh, cô đừng giả vờ nữa. Biệt thự và khóa Trường Mạnh mà Mã Thúc Thúc tặng cô, giá trị của bất kỳ thứ nào trong đó đều vượt quá tài sản của những người có mặt ở đây. Nói cô không phải vì tiền, tôi không tin. Thẩm Nguyệt, cô đừng tưởng tất cả mọi người đều giống như cô. Tôi thì sao? Tôi chỉ là không thể chấp nhận được sự dối trá, không muốn để Thúc Thúc và dì bị lừa gạt thôi. Khanh Khanh, rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Chuyện này, quả thực là tôi đã suy nghĩ chưa chu toàn. Mong dì đừng trách tôi. Không ai có thể thay thế bảo bối của tôi được. Ai cũng không được, dì. Vợ. Bao nhiêu năm nay, có rất nhiều người lừa Thúc Thúc, dì. Nhưng như cô, còn làm ra cái gì mà báo cáo giám định quan hệ cha con, thì đúng là người đầu tiên. Câm miệng lại. Câm miệng lại. Mã Thúc Thúc,
Tôi chỉ là thấy khó chịu khi người đàn bà này cướp đi nhiều tài sản như vậy thôi. Chuyện này là do tôi làm. Mã Tổng, ý ông là gì? Chúng ta đã mất con nhiều năm rồi. Tinh thần của Lệ Quyên ngày càng sa sút. Tôi thấy cô ấy rất thích Khanh Khanh. Tôi đã nhờ bạn bè làm riêng một báo cáo giám định giả. Ban đầu chỉ muốn an ủi Lệ Quyên một chút, không ngờ lại bị các người phá hỏng. Cô thật lắm chuyện. Ngài cũng có nói đâu. Tôi nào biết được. Đây là chuyện nhà của chúng tôi. Cần gì cô phải lo. Tôi chỉ là thấy khó chịu thôi. Thôi đi, Mã Tổng. Thẩm Nguyệt lắm mồm lắm miệng. Giờ phải làm sao? Có vẻ như phu nhân của ngài đã bị đả kích không nhỏ. Tôi sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Tôi và Khanh Khanh đi xem sao. Thế nào? Tôi không làm gì sai chứ? Không đâu gì, dì làm rất tốt. Chúng ta muốn mượn chuyện này để tìm ra hung thủ sát hại con gái dì. Vậy thì tốt, Vân Chi. Xem ra, có phải nhà họ Thẩm khả nghi nhất không? Cũng không phải là không có khả năng đó. Năm đó sau khi sự việc xảy ra, Thẩm Nguyệt mới mấy tuổi. Làm sao có thể nhớ rõ ràng như vậy được? Chắc chắn là có liên quan đến người nhà của cô ta. Phần còn lại, để Mã thúc của con đi điều tra đi. Hôm nay, thật sự cảm ơn hai người. Đặc biệt là Khanh Khanh. Cảm ơn con đã cùng ta diễn màn kịch này. Giá như con thật sự là con gái ta, thì tốt biết mấy. Con cũng thật sự mong mẹ là mẹ của con. Đợi báo cáo giám định quan hệ cha con ra, mọi chuyện sẽ rõ ràng. Mã Tổng, ý của ngài là báo cáo giám định quan hệ cha con là giả. Ban đầu tôi định là không quản chuyện này. Dù thật hay giả, tôi cũng nhận cô ấy. Để vợ tôi có một niềm an ủi cũng tốt. Nhưng mà cô nói đúng. Mã thúc thiên vị. Bao nhiêu năm nay, tôi vẫn nghĩ người ngài yêu quý nhất là tôi. Thẩm Nguyệt tất nhiên là tốt. Nhưng chuyện này phải xem ý dì Trần của con. Dì Trần của con có duyên với Khanh Khanh. Sau này, chúng ta cứ xem như người thân mà qua lại với nhau. Được. Ba, Sở Khanh Khanh cô ta có đức hạnh gì chứ? Thẩm Nguyệt. Mã Huy nói đúng. Ông ấy thật sự muốn tìm một đứa con gái. Nhưng con có nghĩ tới không? Nếu đã có ý định, tại sao không tìm sớm hơn? Ý gì? Điều này chứng tỏ vợ ông ấy nhất định bệnh rất nặng, nên ông ấy mới bất chấp tất cả để nhận một đứa con gái giả. Vậy nên Sở Khanh Khanh chỉ là gặp đúng thời điểm. Sở Khanh Khanh cũng rất kỳ lạ. Cô ta rõ ràng là người của Triển Mộ, bỗng dưng lại thành hôn với Lục Vân Chi. Có khả năng nào đây là âm mưu của Lục gia? Lục Vân Chi bị Lục Minh thế chỗ. Nếu hắn là con rể nhà họ Mã, chắc chắn sẽ tiếp quản sản nghiệp của Mã Huy. Nếu bọn họ thật sự liên thủ, thì Thẩm gia chúng ta tiêu đời rồi. Vậy phải làm sao? Người duy nhất có thể dùng được là Triển Mộ. Ngươi nói cái gì? Mã Huy muốn nhận Sở Khanh Khanh. Chuyện này vừa mới truyền ra, nghe nói Mã Tổng đang cùng mấy lão bằng hữu của ông ấy chúc mừng ông ấy và phu nhân kỷ niệm 30 năm ngày cưới. Ta nuôi nấng Sở Khanh Khanh bao nhiêu năm, lại bị Lục Vân Chi cướp mất cơ hội. Cái lợi lộc này chiếm được hơi bị lớn đấy. Triển Tổng, nghe nói Mã Tổng tặng cho Sở tiểu thư căn biệt thự của Ngân hàng Phát triển thành phố, cùng với khóa trường mạnh bằng hồng ngọc Nam Phi, toàn là những thứ đắt giá. Chính xác. Sở Khanh Khanh ở đâu? Tôi muốn gặp cô ta. Bây giờ mới nhớ tới. Có phải là quá muộn rồi không? Thẩm tiểu thư, cam tâm sao?
Ngươi tới xem ta như trò cười. Ta cũng chẳng khá hơn ngươi là bao. Triển tổng, ngươi và ta đều là nhờ Mã gia nâng đỡ mới phất lên được. Lục gia mà cũng vào cuộc thì chẳng còn chỗ cho chúng ta nữa rồi. Vậy cũng không được. Ít nhất Lục Minh sẽ không yên tâm mà nhận đâu. Tại sao? Lục Vân Chi thất thế chính là do hắn bày trò. Cho dù Mã gia cho hắn cơ hội này, hắn cũng chưa chắc đã nắm lấy. Vậy chúng ta phải làm sao? Tôi muốn gặp Sở Khanh Khanh. Ta còn tưởng ngươi có cao kiến gì. Sở Khanh Khanh sớm đã nép vào vòng tay Lục Vân Chi rồi. Nàng ta đã sớm hết yêu ngươi rồi. Tôi tin Sở Khanh Khanh trong lòng vẫn còn tôi. Tôi có cách. Ngươi đến làm gì? Tốn bao tâm cơ ngồi lên cái ghế tổng tài, rồi chẳng phải suốt ngày nơm nớp lo sợ. Sợ cái ghế lại bị Lục Vân Chi cướp mất sao? Có thể bám được vào Mã tổng là hắn may mắn thôi. Chỉ là may mắn thôi sao? Lục Vân Chi từ năm 19 tuổi đã trưởng quản Lục gia. Chuyện lớn nhỏ gì cũng từng trải qua. Ngươi nghĩ chỉ vì một lần thất bại mà hắn cam tâm tình nguyện rời đi sao? Nhưng hắn đúng là vì danh tiếng bị hủy hoại mới bị hội đồng quản trị đuổi đi. Nếu hắn không có hậu thuẫn, hắn sẽ cam tâm tình nguyện rời đi như vậy sao? Ta không quan tâm hắn là chủ động rời đi hay bị ép phải rút lui. Mục đích của ta đã đạt được. Mục đích của ngươi thì đạt được rồi. Còn ta thì sao? Không chỉ muốn hắn thân bại danh liệt, ta còn muốn hắn mất mạng. Ta đã giúp ngươi một lần rồi. Là do thuốc của ngươi có vấn đề. Ta có thể làm gì được? Được. Lần này ta đã ngồi trên cái ghế tổng tài này rồi. Lại làm mấy việc này thì có lợi ích gì cho ta? Không có lợi ích, ngươi sẽ không làm. Không làm, đừng trách ta kéo ngươi xuống nước. Nếu bị hắn phát hiện thì sẽ bị động. Sau khi uống thuốc, hắn dường như biến thành một người khác. Trước đây hung hăng cay nghiệt, bây giờ luôn có vẻ nhìn thấu mọi thứ. Ta nghi ngờ hắn đang giả vờ. Đừng lo, hắn lên đường rồi. Sở Khanh Khanh vẫn là của ta, Mã gia cũng là của ta. Ngươi cũng sẽ đi xa hơn, thuận lợi hơn. Nhớ, chuyện này đừng để bất cứ ai biết, kể cả Thẩm Nguyệt. Cô ta yêu Lục Vân Chi hơn cả tính mạng. Căn bản không thể để hắn lên đường được. Nếu cô ta biết, có phải sẽ phá hỏng chuyện tốt của chúng ta không? Kết quả ra rồi, mau ngồi đi. Xem nào. Khanh Khanh thật sự là con gái của ta. Cái này là thật 100%. Mã Huy, ngươi nhìn vào mắt ta, nói cho ta biết là thật. Ta vốn dĩ muốn tìm đại một đứa con gái là được rồi. Thẩm Nguyệt, cô ta căn bản không đáng tin cậy. Không ngờ Khanh Khanh thật sự là con gái của chúng ta. Mau gọi nó về nhà. Không được, lúc này tuyệt đối không được hành động thiếu suy nghĩ. Tại sao? Bởi vì kẻ hại con gái chúng ta vẫn chưa bị bắt. Nếu có ai lại hại nó, ta sẽ liều mạng với bọn chúng. Đừng vội, tìm ra kẻ chủ mưu, bắt hắn lại, chúng ta mới có thể an toàn đón con gái về nhà. Bây giờ ngươi ngược lại phải tránh gặp Khanh Khanh nhiều. Ngươi hiểu không? Được. Vậy kẻ chủ mưu tìm thế nào? Ba,
Mã Thúc nói Trần Lệ Quyên đau buồn đến không thiết sống nữa, muốn ta đến an ủi bà ấy. Mã Huy thì dễ nói. Khó đối phó nhất chính là người đàn bà đó, Thẩm Nguyệt. Lần này con phải thể hiện thật tốt. Chỉ cần lấy lòng được Trần Lệ Quyên, quan hệ của chúng ta với Mã gia sẽ vững như bàn thạch. Yên tâm đi ba. Lần này ta nhất định sẽ vượt qua cái Sở Khanh Khanh đó. Đừng động đến Sở Khanh Khanh. Tại sao? Cô ta đã cứu ta. Có thể không động đến thì đừng. Cố gắng đừng động. Bây giờ nói điều này đã quá muộn rồi. Vân Chi, không khí ở đây thật trong lành. Sao lại là anh? Anh muốn làm gì? Sở Khanh Khanh, cô đừng quên, cô từ đầu đến cuối đều là người của tôi. Tôi nào đã từng là người của anh? Khi anh cùng đại tiểu thư kia qua lại, anh có từng nghĩ đến tôi là người của anh không? Sao cô lại đến đây? Triển tổng, ai đây? Gõ cửa cũng không biết. Thật là không có quy củ. Cút. Nhớ ra rồi. Cô đã nhớ ra tất cả rồi sao? Sở Khanh Khanh, quay về đi. Quay về bên tôi. Tôi nhất định sẽ bù đắp cho em. Bù đắp cho tôi. Quay về bên anh để tiếp tục làm món đồ chơi của anh sao? Chính anh là người đã đem tôn nghiêm của tôi chà đạp dưới chân. Đừng mơ tưởng nữa. Ở bên anh chỉ có đau khổ và giày vò triền miên. Tôi thà bỏ mạng cũng không quay về đâu. Sở Khanh Khanh, cô dám cãi lời tôi? Cô dám đẩy tôi? Cô hãy làm rõ cho tôi. Ngoài tôi ra, Lục gia, Mã gia, nhà nào cô dựa dẫm được? Tôi không dựa vào ai cả, chỉ dựa vào chính mình. Cô cũng quá đề cao bản thân. Cô đã chữa khỏi cho tôi rồi. Vậy cô không đến kiểm tra thành quả một chút sao? Nào, vô sỉ, nếu anh còn dám đến đây nữa, tôi sẽ lập tức nhảy xuống. Nhảy đi. Nhảy đi. Không phải lần đầu cô dọa tôi rồi. Cuối cùng chẳng phải ngoan ngoãn quay về bên tôi sao? Sở Khanh Khanh, cô hãy nhìn cho rõ. Đây chính là người đàn ông mà cô vứt bỏ cả mạng sống và tôn nghiêm để yêu. Sở Khanh Khanh trước kia có thể, nhưng bây giờ tôi sẽ không. Người trong lòng tôi chỉ có Lục Vân Chi. Lục Vân Chi, vậy cô nhảy xuống đi. Lục Vân Chi sẽ lập tức xuống theo cô. Tại sao anh cứ phải dồn Vân Chi vào đường cùng? Vì tôi hận hắn. Chỉ có thể sống một người. Hắn đã hại em gái tôi mất mạng. Tôi muốn hắn phải đền mạng, chẳng lẽ không nên sao? Em gái anh? Không, Lục Vân Chi sẽ không tùy tiện sát hại người đâu. Hắn vì muốn ra oai với đám bạn nên đã lái chiếc xe đáng ghét đó chở em gái tôi đi trên đường núi. Nhan Nhan bị văng xuống vực mất ngay tại chỗ. Tại sao? Những chuyện này tôi không biết. Vậy bây giờ cô biết rồi đấy. Cô biết tại sao tôi đưa cô từ cô nhi viện về không? Vì ngươi cũng 16 tuổi. Nhìn thấy ngươi giống như nhìn thấy muội muội ta. Nếu ngươi đã chọn đưa ta rời đi, tại sao không đối xử tốt với ta, mà lại làm tổn thương ta như vậy? Lúc trước là ngươi cầu xin ta đưa ngươi rời khỏi cô nhi viện. Hơn nữa, cái thân xác này của ngươi chỉ vì vài bữa ăn mà có thể bán đứng chính bản thân mình. Quá rẻ mạt. Không xứng với tình yêu của ta. Là ngươi không xứng với tình yêu của cô ấy. Ngươi nói gì? Ta thật lòng yêu ngươi. Quay về bên ta đi, được không? Hắn sắp mất mạng rồi. Sau khi hắn ra đi, tất cả những gì của ta đều là của ngươi. Vân Chi sắp mất mạng rồi. Ngươi có ý gì? Ngươi còn chưa biết sao? Ngươi nói đi. Xung quanh hắn toàn là người của ta. Ta muốn hắn ra đi lúc nào thì hắn sẽ ra đi lúc đó. Cho nên Vân Chi trúng độc cũng là do ngươi sắp đặt. Theo kế hoạch, hắn đã sớm phải nộp mạng rồi. Tại sao hắn còn sống? Ngươi làm gì vậy?
Những lời ngươi vừa nói, ta đã ghi âm lại toàn bộ rồi. Nếu ngươi còn dám đến gần ta, ta sẽ lập tức phát tán nó ra. Ngươi muốn gì? Ta muốn tư liệu của ta ở cô nhi viện. Được thôi. Những thứ đó, ta căn bản không xem ra gì. Cho ngươi cũng được. Tư liệu ở đâu? Đương nhiên là ở nhà rồi. Ta. Ngươi. Sao ngươi lại ở đây? Ngươi không phải nên chầu trời sao? Biết hết rồi. Ngươi nghĩ chút trò vặt này có thể qua mắt được ta sao? Thiếu gia, đây là sữa tôi vừa nấu, ngài nếm thử đi. Vị này ta không uống được. Như vậy sẽ dễ uống hơn. Ta không uống ngọt. Người uống đi. Thiếu gia, tôi không dung nạp lactose. Tôi không uống được sữa. Sữa ngon như vậy, đổ đi thì tiếc quá. Hay là đem cho cháu người uống. Thiếu gia, tuyệt đối không được. Còn không thành thật khai báo. Triển Mộ, người hận Lục Vân Chi nhiều năm như vậy, trong lòng đã sớm biến thái rồi. Nhưng ta nói cho ngươi biết, sự ra đi của muội muội ngươi có lẽ thật sự có liên quan đến Lục Vân Chi lúc nhỏ, không liên quan gì đến ta cả. Ngươi nói gì? Dám động vào một sợi tóc của Sở Khanh Khanh, ta không ngại lấy mạng ngươi. Đi. Lục Vân Chi. Lục Vân Chi, ta muốn lấy mạng ngươi. Hắn có thể đánh ngươi bị thương. Sao có thể? Lục Vân Chi đó chỉ là kẻ chỉ biết đọc sách, thân thủ rất yếu ớt. Ta còn gạt ngươi được sao? Lục Minh, huynh tỉnh lại đi. Lục Vân Chi hoàn toàn không phải như huynh nghĩ đâu. Hắn đang giả heo ăn thịt hổ. Vậy chúng ta nên làm thế nào? Nếu hắn thật sự cùng Mã Gia liên kết lại, vậy hai chúng ta đều không phải đối thủ. Mã Trương đã không còn nữa. Để tránh việc tôi bị bại lộ, chúng ta phải ép chuyện này xuống. Khanh Khanh, ta bị bệnh gì vậy? Đi bệnh viện kiểm tra vẫn tốt mà. Chỉ là không có sức lực. Không có vấn đề gì lớn. Ta châm cứu cho bà, rồi kê thêm thuốc là khỏi. Đây là chuyện gì? Độc tố quá nhiều, huyết dịch tuần hoàn lại chậm. Thời gian lâu rồi sẽ dẫn đến tổn thương gan. Độc tố? Từ đâu mà có? Chắc là có người hạ độc bà. Lượng không nhiều, nhưng chắc đã một thời gian rồi. Ai làm? Còn không phải là vợ ngươi. Chỉ hận không thể khiến ta chầu trời sớm. Giao hết cổ phần công ty cho Lục Minh. Ngươi thật độc ác, dám hạ độc mẫu thân ta. Không phải ta. Cho dù ngươi cho ta 100 lá gan, ta cũng không thể hạ độc lão phu nhân. Là Má Trương, chắc chắn là Má Trương. Bà ta dám hạ độc Vân Chi, thì sao không dám hạ độc lão phu nhân chứ? Cho dù là Má Trương hạ độc, thì cũng không phải do bà ta tự ý muốn làm. Vậy ta không biết. Dù sao cũng không phải ta. Ngươi còn dám cãi lại? Mẹ,
con trai. Ba, mẹ theo ba bao nhiêu năm, không có công lao cũng có khổ lao, ba lại đánh bà ấy. Khổ lao? Hạ độc hại con trai ta, hại mẫu thân ta. Người đàn bà này, cút xa ta, càng xa càng tốt. Mẹ ta sẽ không làm vậy đâu. Ba, mẹ theo ba bao nhiêu năm, ngày qua ngày đều tốt đẹp, bà ấy tại sao lại tự tìm phiền phức cho mình? Phải đó, theo lý mà nói, bà ấy không thiếu tiền, không thiếu tình thương, không có lý do gì để làm vậy. Nhưng mà nếu bà ấy làm vì ngươi thì sao? Hay nói cách khác, người sắp xếp má Trương ra tay chính là ngươi thì sao? Không phải ta. Ta lên nắm Lục thị tập đoàn cũng là do ba sắp xếp. Ta chưa từng tranh giành điều gì. Ta vốn tưởng rằng ngươi đã không còn ham muốn gì nữa. Nhưng sau khi ngươi lên nắm quyền, những chuyện ngươi làm với ca ca thật sự khiến người ta thất vọng. Nếu ba hối hận rồi, chỉ bằng cứ đổi lại vị trí tổng tài là được rồi, không cần phải chỉ trích mẹ ta. Không được. Lục Minh nhà chúng ta từ nhỏ đã sống trong cái bóng của anh trai hắn. Việc gì cũng anh cả là tốt nhất. Chúng ta đã tranh giành gì chứ? Chuyện này, chức vụ tổng giám đốc Lục thị, chúng ta không cho phép. Ngươi nói không cho phép là không cho phép sao? Lục gia này sớm muộn gì cũng là của Vân Chi. Con trai ngươi thì không được. Con trai ta chẳng phải cũng là con trai ngươi sao? Thẩm Nguyệt, làm phiền cô rồi. Dì cô mấy hôm nay tâm trạng không tốt. Yên tâm đi, Mã thúc thúc, có con ở đây với dì rồi. Được. Dì thường xuyên phục chế những cổ vật đó, rất vất vả. Để con giúp dì thư giãn một chút. Cảm ơn con nhé. Dì ngàn vạn lần đừng nói như vậy. Con xem dì như mẹ mà phụng sự. Dì, con không có ý đó. Dì lại nhớ đến Sở Khanh Khanh rồi sao? Người đàn bà đó khắp nơi lừa bịp người khác. Dì ngàn vạn lần đừng tin đó. Lừa bịp? Đúng vậy. Cô ta vốn là bạn gái của Triển Mộ, kết quả lại đi quyến rũ Lục Vân Chi. Bây giờ hai người còn đăng ký kết hôn rồi. Bây giờ lại lởn vởn giữa hai người. Coi như là cái gì chứ? Tôi buồn ngủ rồi. Về phòng nghỉ đây, tùy cô. Để cô ta biết được chuyện này, nhất định phải bảo vệ tốt đứa bé. Ngươi nói gì? Báo cáo đó không phải là giả sao? Tôi đã xem qua ngày tháng. Là báo cáo được đưa ra vào 4 giờ chiều hôm qua. Các ngươi không phải buổi sáng hôm qua đã thấy rồi sao? Mã Huy quả thực đã nói báo cáo buổi sáng hôm qua là giả. Ba, vậy thì chuyện này khá rắc rối rồi. Nếu Mã Huy đột nhiên đến tìm con, chứng tỏ hắn đã nghi ngờ chuyện năm đó rồi. Ngươi liên kết với Triển Mộ và Lục Minh, nghĩ cách khống chế Sở Khanh Khanh. Vậy chẳng phải là mất hết sao? Đúng vậy, ngươi dùng con dao này để tự vệ. Nhưng ngươi đừng lo lắng, sẽ có người hỗ trợ ngươi. Ai? Để bảo vệ an toàn cho ngươi. Bây giờ ta cũng không tiện nói cho ngươi biết hắn là ai. Nhưng ngươi chỉ cần nhớ người đó rất hận Mã Huy và Trần Lệ Quyên. Hắn nhất định sẽ lấy mạng Sở Khanh Khanh, khiến Mã Huy và vợ đau lòng. Được, tôi hiểu rồi. Loại trừ Sở Khanh Khanh, không cần chúng ta đích thân ra mặt.
Sau khi chuyện này kết thúc, Thanh Thành sẽ là của Thẩm gia chúng ta. Sở Khanh Khanh dám tranh Lục Vân Chi với ta, tất cả đều là do người tự chuốc lấy. Để tôi tiếp quản Mã Thị. Chuyện này quá đột ngột. Đúng vậy, sản nghiệp của tôi không ở đây, đều ở Thượng Kinh, đều do Phùng Lỗi quản lý. Nếu hắn biết Khanh Khanh đã trở về, chắc chắn sẽ sinh tà tâm. Vậy nên Yêu là muốn tôi đi kiềm chế hắn. Đúng. Nếu hắn chịu chấp nhận mọi chuyện thì tốt. Nếu không chấp nhận, chúng ta chỉ có thể dùng biện pháp mạnh. Mã thúc, mấy chuyện này đều là chuyện nhỏ. Chúng ta có thể chờ khi trừ khử triển mộ xong. Ngươi không biết thực lực của Phùng Lỗi đâu. Nếu hắn muốn động đến tôi cũng không phải đối thủ của hắn. Chúng ta chỉ có thể đánh úp bất ngờ, chế ngự hắn trước. Được. Là con rể của tôi, nhất định phải có dũng khí đối mặt với khó khăn. Nếu không, ngươi đừng hòng cưới con gái ta. Đau quá đi. Đau quá đi. Gần đây, bà có ăn gì không? Các người muốn làm gì? Các người rốt cuộc muốn đưa tôi đi đâu? Thả tôi ra. Các người nói đi, các người rốt cuộc muốn đưa tôi đi đâu? Ngậm miệng lại. Bên Khanh Khanh, cứ yên tâm, ta sẽ phái cao thủ bảo vệ nó. Nhất là phải chú ý Triển Mộ, hắn. Vân Chi, không ổn rồi. Khanh Khanh bị Lục Minh đưa lên xe rồi. Cái gì? Thẩm Nguyệt, đây là đâu? Phí lời. Cô nghĩ tôi sẽ nói cho cô biết sao? Khi cha cô mất, Thẩm thị tập đoàn cũng chỉ còn lại cái vỏ rỗng thôi. Sợ Khanh Khanh, người cướp Vân Chi của ta, lại cướp đi sự quan tâm của Mã thúc thúc và dì đối với ta. Món nợ này ta sẽ từ từ tính với ngươi. Thẩm đại tiểu thư, cô đã bao giờ nghĩ vừa xinh đẹp vừa xuất thân tốt, tại sao mọi người đều không thích cô chưa? Tại sao? Bởi vì nhân phẩm của cô không ra gì. Ta đã biết, miệng thối không mọc được ngà voi mà. Người như cô ở quê chúng tôi là sẽ bị trời phạt đó. Yên tâm, sau khi cô trầu trời, tôi sẽ chôn cất cô như ân nhân. Người dám lấy mạng ta, Mã gia và Lục gia đều sẽ không bỏ qua cho người đâu. Cô cũng quá coi trọng bản thân mình rồi. Mã Huy đã nói rồi, hắn chỉ muốn mượn cô để lừa vợ hắn thôi. Tiếc là đã bị tôi vạch trần rồi. Lục Minh, anh lại cấu kết với người ngoài hãm hại tôi. Nếu anh trai anh biết được, sẽ không tha cho anh đâu. Vậy nên cô sẽ không có cơ hội gặp lại anh ấy nữa. Tôi và anh không thù không oán. Tại sao anh không thù không oán? Sở Khanh Khanh, cô đã gả cho Lục Vân Chi, chính là kẻ thù của tôi. Nhưng hắn là anh trai anh. Chính là vì hắn, ở Lục gia chẳng ai quan tâm đến tôi, cũng chẳng ai coi trọng tôi. Cô biết không,
Tôi nhất định phải làm nên trò trống gì đó để cho những kẻ đó thấy. Chuyện đó thì liên quan gì đến tôi? Cô bám víu vào Mã Gia. Lục Vân Chi mới có địa vị, sẽ đến cướp Lục thị tập đoàn của tôi. Tôi không cho phép chuyện như vậy xảy ra. Bám víu vào Mã Gia. Nếu hắn thật sự vào được Mã thị tập đoàn, hắn sẽ giúp anh mà. Tôi không cần. Tôi nói cho cô biết, tôi có năng lực đưa Lục thị tập đoàn ngày càng lớn mạnh. Nói nhảm với cô ta làm gì? Sở Khanh Khanh, vai trò của cô hôm nay là con tin. Cô nghĩ trên thế giới này, người quan tâm đến cô nhất là ai? Lục Vân Chi. Nếu là hắn, vậy lúc trước tại sao cô lại muốn trừ khử hắn? Lúc trước tôi đã nghĩ sai một số chuyện. Tốt lắm. Đợi tôi trừ khử cô rồi, nhất định phải quan sát cho kỹ. Người quan tâm đến cô nhất sẽ khóc như thế nào? Thẩm Nguyệt, cô độc ác như vậy, sẽ chẳng có ai thật lòng quan tâm đến cô đâu. Kể cả cha mẹ cô. Cô nói gì? Cô dám nhắc đến mẹ tôi? Việc tôi mất mẹ là do cô ban tặng. Sự ra đi của bà ấy thì có liên quan gì đến tôi? Không liên quan. Năm đó bà ấy ôm cô ra ngoài, chỉ là muốn lén lút đem cho người ta. Mẹ tôi cùng đường mới ôm cô nhảy xuống sông. Thì ra người trừ khử tôi là mẹ cô. Tại sao bà ấy lại hại tôi? Tại sao? Chuyện này phải hỏi cha ruột của cô, Mã Huy. Năm đó Mã Gia và Thẩm Gia cùng nhau khai thác khách hàng. Tại sao cuối cùng ông ta lại giành được tất cả các đơn hàng? Thẩm Gia chúng tôi không những phải làm nền mà còn bị tổn thất nặng nề. Các người mới có cơ hội làm nên cơ ngơi lớn như vậy. Thì ra tất cả những chuyện này đều là do cha cô sai khiến. Tôi thật ngốc. Vậy mà lại đi cứu một kẻ muốn hại mình. Đáng lẽ lúc trước tôi không nên cứu hắn. Muộn rồi, cha tôi bây giờ rất khỏe mạnh. Cô cứ coi như là cô giúp Mã Huy trả nợ đi. Thì ra ghen tị thật sự có thể khiến một người thay đổi hoàn toàn. Lần đầu gặp cô, vừa xinh đẹp vừa ngầu. Không ngờ chỉ trong vài tháng ngắn ngủi đã biến thành như thế này. Tôi trở nên như vậy đều là do cô ban tặng. Không có tôi, Lục Vân Chi cũng sẽ không thích cô đâu. Thấy cô như vậy, tôi thật sự rất vui. Thẩm Nguyệt, cô sẽ gặp báo ứng. E là cô không thấy được đâu. Lục Minh, cô ta chính là người phụ nữ Lục Vân Chi yêu nhất. Anh không muốn ra tay sao? Tôi không hứng thú với việc làm tổn thương thân thể người khác. Đừng tự cho mình là thanh cao. Cho dù anh đối xử tốt với cô ta, Lục gia cũng không thể nào có người khác đến giúp ngươi. Chuyện của ta, ngươi đừng quản. Lục Minh, ngươi tin ta là Vân Chi sẽ không tranh giành Lục gia với ngươi. Nhưng nếu ngươi làm ta bị thương, hắn tuyệt đối sẽ không bỏ qua cho ngươi. Đừng tự dát vàng lên mặt mình nữa. Sở Khanh Khanh, ngươi tin hay không? Không có ngươi, Lục Vân Chi chưa tới 3 tháng sẽ thích người khác. Người khác ta không biết, nhưng hắn tuyệt đối sẽ không. Vậy thì ngươi tốt nhất nên sống sót. Đến lúc đó ta sẽ ném bằng chứng vào mặt ngươi. Cô ta nhất định phải sống. Ai làm cô ta bị thương? Sao? Đau lòng rồi. Ta đã nói rồi, cô ta là để đối phó với Mã Huy và Lục Vân Chi. Ai bảo ngươi động vào cô ta? Hợp tác với Thẩm gia chúng ta thì hãy từ bỏ thứ tình cảm nam nữ của ngươi đi. Thả cô ta ra, chúng ta đều không phải đối thủ. Khanh Khanh đâu? Tôi thật sự không biết. Thẩm Vân Đào, ngươi bình thường làm mấy trò mèo, ta cũng không so đo với ngươi.
Nếu ngươi dám động vào con gái ta, ta sẽ không tha cho ngươi. Mã tổng, ngài thật sự hiểu lầm tôi rồi. Khanh Khanh đã cứu tôi 2 lần. Tôi chắc chắn sẽ không hại cô ấy. Con gái ngươi đâu? Thẩm Nguyệt, nó chỉ là một đứa con gái. Tuy nó, ngươi đừng nói nhảm nữa. Nó ở đâu? Điện thoại nó tắt máy rồi. Được. Nói trước. Nó dám làm con gái ta bị thương dù chỉ một chút, ta sẽ lấy mạng nó. Ở kho hàng phía nam thành phố. Kho hàng phía nam thành phố. Địa bàn của lão Phùng. Mã tổng, trước mặt các ngài, chúng tôi chỉ là mấy tên tép diêu. Có vài chuyện cũng là bị ép buộc thôi. Bị ép buộc? Thẩm Vân Đào, chuyện năm xưa của Mã gia ta, người biết được bao nhiêu? Tôi thật sự không biết. Người tốt nhất là không biết. Lên. Vân Chi, những người này đều là cao thủ hàng đầu. Ngươi không đánh lại bọn họ đâu. Mau dừng tay. Chỉ cần ngươi cầu xin, bọn họ sẽ tha cho ngươi. Vỏn vẹn mấy người này, căn bản không phải đối thủ của hắn. Đám ăn hại này. Trước đây hắn đã đánh giỏi vậy sao? Hắn vốn là chiến thần tướng quân. Một người có thể địch vạn quân. Lục Vân Chi. Lục Vân Chi, ngươi đừng tới đây. Thẩm Nguyệt, ngươi muốn làm gì? Cô ta không phải là người ngươi quan tâm nhất sao? Ngươi mà lại gần, ta sẽ đâm vào. Dừng tay, ngươi đừng chạm vào cô ấy. Tất cả đều là do ngươi ép. Các ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Chung quy lại là muốn vây đánh Mã gia. Mã gia đối xử với các ngươi tốt như vậy, các ngươi vì cái gì? Vốn dĩ hai vợ chồng Mã gia đã nằm chờ trâu chơi rồi. Nhưng Sở Khanh Khanh vừa trở về, hắn liền muốn tính sổ chuyện năm xưa. Chuyện năm xưa là chuyện gì? Năm đó nếu không phải Mã Huy, các ngươi có thể lăn lộn đến ngày hôm nay sao? Vân Chi, năm đó ông ta nhảy xuống sông là mẫu thân của Thẩm Nguyệt. Cái gì? Vân Chi, huynh mau đi đi. Ở đây có âm mưu. Nói cho Mã thúc thúc ngàn vạn lần đừng đến cứu ta. Sao có thể không cứu muội được? Khanh Khanh, báo cáo giám định huyết thống đã có rồi. Muội chính là con gái ruột thịt của Mã Huy và Trần Lệ Quyên. Kỳ thực ta... Triển Mộ, ngươi muốn làm gì? Đừng lại đây. Triển Mộ, ngươi đã làm gì? Đây chỉ là thuốc làm tê liệt tinh thần thôi. Hắn bây giờ vẫn còn ý thức, chỉ là không có sức lực. Chỉ vì chuyện này thôi sao? Đương nhiên. Nếu không phải vì ngươi, muội muội ta bây giờ vẫn còn ở trước mặt ta. Vân Chi ca ca. Vân Chi ca ca, đau không? Không đau. Khanh Khanh, năm đó hãm hại cả nhà muội bị Chu Di Cửu tộc thật sự không phải ta. Huynh đừng nói nữa, ta đều biết rồi. Ngươi không phải Lục Vân Chi, cũng giống như cô ta không phải Sở Khanh Khanh. Lục Minh, Khanh Khanh là do ngươi mang đến. Ca, ta không cố ý, là Triển Mộ lừa ta đến đây. Lục Minh, Lục thị tập đoàn, ta không quan tâm tranh giành với ngươi. Ngươi hãy dừng tay lại đi. Tại sao? Ngươi chẳng phải đã từng nói Lục thị tập đoàn là quan trọng nhất sao? Lục thị tập đoàn dù có quan trọng đến đâu thì có ích gì chứ? Khổ sở chống đỡ một doanh nghiệp, bao che cho cả gia tộc, đến cuối cùng chẳng phải vẫn bị chính đệ đệ truy sát sao? Xin lỗi. Ta
Ngươi nghĩ cho kỹ đi, những chuyện chúng ta đã làm trước đây, hắn đều biết cả đấy, ngươi sẽ ra sao? Ngươi uy hiếp ta, có uy hiếp ngươi hay không, tự ngươi biết rõ. Đứng lại. Bên ngoài còn mấy chục người đấy. Ngươi nghĩ ngươi chạy thoát được sao? Ta chính là tiến đánh vào đây. Đây chính là cái bẫy. Vào thì dễ, ra thì khó đấy. Ta và Khanh Khanh đã ở đây rồi. Ngươi còn muốn thế nào nữa? Hai người các ngươi chẳng qua chỉ là mồi nhử thôi. Mục tiêu của các ngươi rốt cuộc là ai? Ngoài ta ra, ai quan tâm đến ngươi nhất? Ngươi nghĩ còn ai nữa? Mã thúc thúc, Triển Mộ. Cha mẹ ta không thù không oán với ngươi, họ vất vả lắm mới tìm được con gái của mình. Xin ngươi hãy tha cho họ. Có vài chuyện cũng không phải ta có thể khống chế được. Vậy ai có thể khống chế? Phùng tiên sinh, các ngươi đám tiểu bối này đừng cãi nhau nữa. Chuyện này không liên quan đến các ngươi. Vậy liên quan đến ai? Cha mẹ ta. Sở tiểu thư. Lời cô nói tôi rất tán thưởng. Nếu tôi có con trai, nhất định sẽ mong nó cưới được người vợ vừa có tài vừa có sắc như cô. Tiếc là tôi không có con trai. Càng đáng tiếc hơn là cô lại là con của lão Mã. Chờ đã. Hắn sắp đến rồi. Ông nói với ông ấy tôi đang ở đây. Người khác không có cái quyền này đâu. Bảo hắn một mình đến gặp tôi. Lấy con cái làm con tin. Loại thủ đoạn mà đến lũ trộm vặt bình thường cũng chẳng thèm dùng. Vậy mà lại được Phùng tiên sinh dùng làm át chủ bài. Con người tôi làm việc không cần nhân phẩm, chỉ cần hiệu quả là được. Triển Mộ, đợi chuyện này xong, con bé này ngươi cứ mang đi. Nó là của ngươi rồi. Vâng. Nói khoác mà không biết ngượng. Lục gia trong mắt tôi chẳng là cái thá gì. Loại người như ngươi tôi căn bản không quan tâm. Người ngông cuồng dễ gặp họa. Ngươi nên tự lo cho mình đi. Thẩm Nguyệt, người cô để mắt tới, ta không thích. Tôi với anh ta không còn quan hệ gì nữa. Vậy thì tốt. Chờ chuyện này qua đi, thanh niên toàn thanh thành này, cô muốn chọn ai thì chọn. Vâng. Cảm ơn Phùng thúc thúc. Lục gia quả thật không cần thiết phải tồn tại. So với cha tôi, người thật sự kém xa lắm. Mã Huy còn nhiều điểm không bằng tôi. Đó là ngươi tự cho mình là đúng. Khanh Khanh, con sao rồi? Ba, con không sao. Khanh Khanh, con thật sự là một đứa trẻ dũng cảm. Lần này ba nhất định sẽ cứu con ra ngoài. Lão Mã, nếu tôi ra tay, ông nghĩ có cơ hội cứu nó không? Lão Phùng, có chuyện gì thì cứ nhắm vào tôi, đừng làm khó bọn trẻ. Tôi đã hẹn ông rất nhiều lần, nhưng ông chưa từng đến. Vậy nên, xin lỗi, chỉ có thể dùng hạ sách này. Rốt cuộc ông muốn thế nào? Thứ nhất, rút khỏi ngành vận tải, tôi sẽ làm ông trùm vận tải đường thủy. Thứ hai, ông ly hôn với Trần Lệ Quyên. Đàn bà tôi không cần thì ông cũng đừng hòng. Thứ ba, ông đi chầu trời đi. Đàn bà mà ông không cần. Ngươi không biết cha ngươi năm đó hèn hạ thế nào đâu. Người đàn bà đó, người đàn bà mà ngươi gọi là mẹ, bà ta là của tôi. Lão Phùng, ông với Lệ Quyên là thanh mai trúc mã. Cô ấy luôn coi ông như anh trai mà. Mã Huy, từ khi ông gian díu với Trần Lệ Quyên, cả đời này tôi không ngóc đầu lên nổi. Hai người vốn không phải là một đôi. Hơn nữa, bao nhiêu năm nay chúng tôi vẫn luôn mai mối cho ông. Tôi chỉ cần Trần Lệ Quyên.
Lão Phùng ông biết đấy. Cô ấy bao nhiêu năm nay tinh thần luôn không tốt. Ông. Đương nhiên rồi. Bà ta làm tôi sống không yên ổn. Tôi cũng không thể để bà ta yên ổn. Trần Lệ Quyên, loại đàn bà lòng dạ sắt đá. Chỉ có con gái mới khiến bà ta đau lòng. Cho nên, năm đó, việc tôi bị ném xuống sông là do ngươi làm phải không? Phải. Vợ của Thẩm Vân Đào tình nguyện ra tay giúp tôi. Tôi tất nhiên phải cho bà ta cơ hội này. Chỉ là tôi không ngờ bà ta lại ôm đứa bé nhảy xuống sông. Thật cảm động. Mẹ, ngươi cũng đừng quá uất ức. Vì hành vi của mẹ ngươi, ta đã quá nương tay với nhà họ Thẩm rồi. Nếu không, với năng lực của cha ngươi, bây giờ cũng chỉ là kẻ xiết ốc vít. Ngươi là đồ lòng lang dạ sói. Chỉ vì một mình ngươi mà hai đứa trẻ đều mất mẹ. Ngươi đúng là đồ biến thái. Biến thái. Đã rất lâu rồi không có ai nói với tôi từ này. Gan ngươi cũng lớn đấy. Ngươi dám động thủ với ta. Có gì mà không dám. Lên cho ta. Người đâu? Khống chế tất cả bọn chúng lại. Thả con gái ta ra. Ngươi muốn làm gì? Thẩm Vân Đào, ta đối xử với ngươi không tệ. Ngươi lại dám hãm hại người nhà của ta. Bây giờ thì đúng là ngươi chưa làm gì được ta. Nhưng năm đó, Sở Khanh Khanh là do vợ ta đẩy xuống sông. Sớm muộn gì ngươi cũng sẽ trả thù chúng ta. Tôi vạn lần không ngờ người tôi tin tưởng nhất lại chính là kẻ khiến vợ con tôi ly tán. Ba, để con tôi lại đây. Tôi đảm bảo sẽ không làm hại vợ anh. Thẩm Nguyệt. Ba. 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 Đến cái mạng này cũng không hết tội. Không sao chứ Lệ Quyên. Phùng Lỗi phải làm sao đây? Phùng Lỗi, những chuyện trước đây ngươi làm với chúng ta đều có thể bỏ qua. Nhưng ngươi hại Khanh Khanh, ta không thể tha cho ngươi. Chỉ vì nó là con của Mã Huy. Vì nó là con của tôi, ngươi chỉ vì chút chuyện năm xưa mà ghi hận đến tận bây giờ. Đáng sao? Không đáng. Hai người được ở bên nhau lại coi thường chút lòng tự trọng đáng thương của tôi. Tôi không sống yên ổn được thì hai người cũng đừng hòng yên ổn. Ngươi tưởng cô ta thật sự là con gái ngươi sao? Là nó. Vậy ngọc bội của gia chủ Lục gia đâu? Ở chỗ tôi. Chuyện này là sao? Ngươi xem cái này đi. Ngươi còn phân biệt được ai mới là người có thể đưa ngươi về đại hạ không? Ngươi biết đại hạ Lục Vân Chi năm đó khi thành hôn với Sở Khanh Khanh, ngươi còn nhớ người mặc áo đen biến mất cùng ngươi chứ? Là ngươi. Sao ngươi lại đến sớm hơn ta nhiều như vậy? 20 năm trước ta một mình xuyên không đến, sống trong thân xác Phùng Lỗi, trùng tên trùng họ với ta. Khổ sở đợi 20 năm mới đợi được các ngươi. Ta vẫn luôn nghiên cứu lỗ hổng thời không, cho đến một ngày ta nhìn thấy người giống hệt Sở Khanh Khanh, trùng cả tên lẫn họ. Sở Khanh Khanh 16 tuổi. Ta mới biết ta cuối cùng đã đợi được. Vậy nên ngươi là do ta mang đến. Chính xác mà nói là do nhân tố trên người ngươi hợp với ngọc bội mới đến được đây. Không thể nào. Vậy Sở Khanh Khanh trước kia thì sao? Ngươi chỉ chiếm hữu thân thể của cô ta, chẳng lẽ còn muốn thay thế cả cuộc đời cô ta sao? Chuyện này cũng là do duyên số. Dù ngươi không đến, Triển Mộ vẫn có thể khiến cô ta sống không được mà đi cũng không xong. Phùng thúc, ông là vì muốn trả thù Mã gia mới để tôi giày vò Sở Khanh Khanh sao? Đương nhiên, nếu ngươi không nghe lời
Sao ngươi lại có thể sống tốt như vậy được? Khanh Khanh, Triển Mộ, ngươi nghe thấy rồi chứ? Ta không phải Sở Khanh Khanh. Cô gái mà ngươi thích đã không còn nữa. Không phải, con là con gái của ta. Con chính là... Không, cô ta không phải con gái của bà. Ngươi im miệng. Sự tình ngọn ngành là như vậy. Ta không phải con gái ruột của Mã Thúc Thúc và gì. Ta chỉ chiếm dụng thân thể của cô ấy, tiện thể có được ký ức của cô ấy thôi. Vậy cô ấy đã không còn nữa. Phải, cô ấy đã không còn nữa rồi. Ngươi có biết cô ấy ra đi như thế nào không? Cô ấy gả cho người mà ngươi hận nhất, muốn trả thù ngươi. Nhưng cô ấy lại không vượt qua được chính mình. Vậy nên chính ta đã hại cô ấy. Phùng Lỗi chính là tên biến thái. Hắn ta khống chế suy nghĩ của ngươi, tìm cách trở về đại hạ. Vậy còn hắn ta? Chính hắn ta đã cướp đi muội muội của ta. Hắn ta phải đền mạng. Kẻ thù thực sự không còn là Lục Vân Chi nữa. Bởi vì Lục Vân Chi đã mất rồi. Mất rồi. Đại ca cứ vậy mà mất sao? Ta không tin. Đúng, là ngươi hại mất mạng. Lục Vân Chi hiện tại giống ta, xuyên không đến đây. Căn bản không phải người của thế giới này. Chuyện này thật quá kỳ lạ. Quả nhiên ca ca so với trước đây rất khác. Nếu không ngươi căn bản không có cơ hội trở thành gia chủ Lục gia. Lục Minh, thắng bằng cách này, ngươi thấy vẻ vang sao? Ba mẹ, con không chỉ có ký ức của con gái hai người. Lần đầu tiên gặp mẹ, lòng con chua xót. Chúng ta có sợi dây gắn kết. Ta không quan tâm. Con chính là con gái của ta. Khanh Khanh, Khanh Khanh, Khanh Khanh, Khanh Khanh. Con này có phải ngốc không? Nếu có tác dụng, ta có chảy hết máu cũng phải đi tìm con bé. Mẹ có biết không? Nếu cô ấy trở về, nhất định mất mạng. Tại sao? Nữ nhi tội thần không thể sống nữa. Triều đình sẽ không để cô ấy sống sót. Tổ mẫu. Khanh Khanh, Khanh Khanh của ta, con còn sống. Tổ mẫu, người cũng còn sống. Vậy những người khác thì sao? Nghĩ rằng Sở gia ta đời đời làm nghề y cứu người, vì hoàng thất có thể nói là dốc hết tâm can. Thế mà hắn lại nhẫn tâm như vậy, đem Sở gia ta hơn 100 nhân mạng toàn bộ xử tử. Thật đáng hận. Tổ mẫu, bây giờ trong nhà còn ai khác không? Phải, trừ ta ra, tất cả đều bị trừ khử. Chỉ còn mình ta. Khanh Khanh, con không thể ở lại đây. Lỡ như bị bọn chúng phát hiện, cũng sẽ bị xử tử. Tổ mẫu, con vất vả lắm mới trở về bên người. Con không muốn rời xa người. Con còn có phu quân, còn có người yêu thương con. Con không nên quay lại đây. Tổ mẫu, người nói vậy là có ý gì? Ta từng thông qua mặt đồng kính này nhìn thấy nơi thần kỳ đó. Nếu con không thể quay về, Lục gia này, tên ngốc này
e rằng sẽ chảy hết máu của mình mất. Nhưng tổ mẫu, Khanh Khanh không muốn xa người. Khanh Khanh, con là huyết mạch duy nhất của Sở gia ta. Dù đi đến đâu, phải tự chăm sóc bản thân cho tốt. Tổ mẫu. Khanh Khanh, con đi đâu vậy? Tổ mẫu, mau đi tìm Vân Chi đi. Nó nghe tin con mất tích, đem tất cả những kẻ từng ức hiếp con đều tống vào ngục giam. Ngay cả cha mẹ con tặng tập đoàn Mã Thị cũng không cần. Nhất tâm tìm con trở về. Tổ mẫu, người nhất định phải sống lâu trăm tuổi. Vân Chi ca ca, ta nghĩ kỹ rồi, ở lại đây, không quay về nữa. Khanh Khanh,